chúng ta mới học xong kiểu rotate cut. Rotate cut chúng ta đã gia công được gia công thô, coi như là gia công thô cái cam này nha, cái bánh cam. Như vậy chúng ta bây giờ sang một cái kiểu gia công khác nữa. Thay vì chúng ta gia công rotate cut thì chúng ta gia công tinh, gia công tinh theo kiểu là edge cut, tức là chạy dao song song với cái trục cam, được chưa? Trục này của chúng ta kích vào multi edges, chúng ta cũng kích vào là rotate, rotary, và dao của chúng ta cũng chọn cái dao đấy nha, chúng chọn dao đấy, và holder chúng ta cứ để là default. Cut parameter thì bây giờ ở đây cái cutting method là cái phương pháp cắt của chúng ta nhé, phương pháp cắt thì chúng ta cắt theo kiểu là rotate cut thì là chúng ta đã vừa học xong đúng không, chúng ta vừa tìm hiểu xong. Bây giờ chúng ta sẽ sang cái kiểu là edge cut, iso cut, tức là cắt dọc theo. Thì đây các bạn nhìn cái hình này các bạn biết được là cắt dọc theo như thế nào. Ok đấy, và bây giờ chúng ta sẽ đi chọn cái bề mặt chúng ta cần phải cắt, được không ạ? Ok, rồi như vậy chúng ta chọn hết những cái bề mặt này xong, chúng ta kích ok. Rồi thì các cái thông số rồi cái tolerance cut, cái dung size cắt của chúng ta là để 0,01, được chưa? 0,01. Và total leave on driver surface thì chúng ta không để dư một cái chút nào cả, được chưa? Không để dư. Ok, không để dư. Và chúng ta có nên để compensation hay không, để chúng ta cất compensation đi để xem cái nó như thế nào, được chưa? Ok, thế đây là khoảng cách, tức là góc giữa mỗi lần cắt như thế là bao nhiêu, rồi góc bắt đầu bao nhiêu, và sweep angle là góc xoay bao nhiêu nhé. Ok, chúng ta không có cần phải để ý những cái này. Và stop to leave chúng ta để là 0. Ok, chúng ta để 0. Và các cái giá trị linking chúng ta để đó nhé. Và routing mỗi lần cắt cũng là 0.2. Ok chưa? Chúng ta kích ok và chúng ta xem thử được là nó chạy dao dọc theo tâm trục thì như thế nào nha, dọc theo đường trục của cái bánh cam này như thế nào, nó khác điều gì ở rotate cut, iso cut thì khác điều gì ở rotate cut. Ok, chúng ta đợi một chút. Đây thì chúng ta thấy được là chúng ta kích chạy thử nhé, để chúng ta thấy được là nó cắt như thế này. Dạ, nó cắt như vậy nha, nó cắt như vậy. Như vậy tại sao nó lại không cắt một lần các cái bề mặt luôn? Để chúng ta phải check, xem chúng ta kích vào compensation như thế nào. Ok, ok, và chúng ta kích vào mô phỏng thử xem được là nó xảy ra vấn đề gì nhé. Khi cắt theo kiểu iso cut thì có xảy ra vấn đề gì. Rồi chúng ta kích. Như vậy nó chạy chữ một đường. Như vậy thì chúng ta phải chỉnh trong cái parameter xem là như thế nào, được chưa ạ? Rồi chúng ta kích vào parameter, chúng ta xem là các cái thông số của chúng ta nó có vấn đề gì không. Bây giờ chúng ta để chỗ này 0.2 thử chưa, chúng ta thấy thế nào.
Ok, đây, chúng ta thấy được là cái đường chỉ giao của chúng ta nó chỉ có một đường thôi, một đường. Nên chạy từ đầu này sang đầu này là dừng. Như vậy thì lý do tại sao thì chúng ta phải hiệu chỉnh trong đây nha, trong đây chúng ta kích vào vẫn là kiểu computer được nha, computer vẫn là kiểu ESO cut được chưa? Như vậy chúng ta phải tìm hiểu cái là ESO cut, cái thông số này nó là làm sao. Đây là cái góc nối từ tâm đến hai cái đường chạy giao bên trên này, khoảng cách hai đấy là khoảng là bao nhiêu, giả sử như 0.2 yeah. Và stack angle tức là góc bắt đầu cắt là ở cái vị trí nào, giả sử như cắt ở nghiêng này, hoặc là cắt ở ngang này, hoặc là cắt ở trên đây, thì chúng ta cắt ở trên đỉnh này là chúng ta là 90 độ, được chưa? Đấy, chúng ta phải chỉnh cái này. Và sweep cut tức là cái góc cắt của chúng ta là bao nhiêu độ, cắt 1/4 đưa cái trụ, hay là cắt nửa cái trụ, hay là cắt hết thì chúng ta 360 độ yeah. Vòng tròn chúng ta 360 độ, được chưa? Ok, thì đây chúng ta thể là ta để như thế này là 300% cut thì là ok, không vấn đề gì cả, được chưa? Chúng ta kích. Bây giờ các bạn thấy được đường chảy ra của nó sẽ chạy hết cái trục cam của chúng ta, cái bánh cam nha. Cái bánh cam này là sử dụng rất nhiều trong các cái máy đột dập, trong các máy dập, máy rung nha, sử dụng rất là nhiều. Nếu các bạn biết được cách gia công cái bánh cam này rồi thì chúng ta sẽ cảm thấy là nó dễ dàng hơn nha. Ok, phân tích đường chạy giao nó hơi lâu thì các bạn cố gắng đợi một chút nha. Ok, khi nó phân tích xong thì các bạn thấy được là chúng ta sẽ chạy thử cái backplot thì các bạn thấy nên được như vậy, được y hệt. Như vậy là chúng ta sẽ vừa gia công thô xong theo kiểu là rotate cut, và kiểu gia công tinh là ESO cut. Chúng ta có thể là mô phỏng toàn bộ quá trình gia công của chúng ta tạo thành một cái bánh cam hoàn chỉnh. Chúng ta cảm thấy nó như thế nào đấy chưa? Ok, các bạn để tốc độ nó chậm lại một chút nhé. Các bạn muốn nhanh thì các bạn cho nhanh lên nhé. Một số bạn là sử dụng máy chỉ có RAM 2GB thôi thì nó sẽ chạy rất là mệt mỏi. Máy của chúng ta sẽ hoạt động là rất là mệt, nên là khi các bạn là cảm thấy có thể nâng cấp được máy thì các bạn nên nâng cấp, được chưa? Máy tôi 4GB nhưng mà chạy nó cũng cảm thấy là rất là khó khăn. Đối với Mastercam khi chúng ta mô phỏng rất là tốn RAM và tốn CPU. Thì các bạn thấy được là chúng ta mô phỏng được bên cạnh là như vậy, chúng ta đã vừa cắt thô và vừa cắt tinh, như vậy là chúng ta sẽ học xong cái lệnh rotate cut, và trong đó là có rotate cut và ESO cut, cắt quay qua một trục hoặc là cắt dọc theo trục, được chưa? Và chúng ta sang với bài tiếp theo để học những cái lệnh mới hơn. Ok.